ngày birthday của má, má 68 tuổi, má sang 10 ngày hơn đấy, nhưng mà chị cũng tụi con rất là mới bận rồi. Bao nhiêu năm nay, chỉ có năm nay thì cái tuổi 88 của má nó tròn, nó đẹp lắm. Con luôn luôn cầu mong cho má, cầu nguyện cho má luôn luôn được mạnh khỏe, bình an. Và má luôn luôn được vui vẻ, hạnh phúc để mãi mãi sống với tụi con. Mặc dù tụi con không có đến với má thường xuyên, nhưng mà trong lòng tụi con má là người mẹ tuyệt vời nhất. Con có mỗi hai đứa con chăm không xong, má chăm đến 10 người cơ. Mà người con người nào cũng tốt cả. Con rất là thương má và luôn luôn là chú ý má tất cả tấm lòng. Hôm nay thôi con kính chúc má happy birthday. Má let's sing a song, okay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. Má cầu nến kìa bác. Má cầu chú luôn nâng đỡ gì gì bảo vệ. Má cầu nến kìa bác. Má cầu nến kìa bác.